Chào các bạn. Su-30 Mk2 thực hiện màn voi đi bộ tại sân bay Biên Hòa. Lần này là lần huy động lực lượng không quân tiêm kích đông đảo nhất của không quân Việt Nam tham gia hoạt động diễu binh diễu hành. Năm 1969 là lần đầu tiên không quân Việt Nam tham gia bay diễu binh tại lễ tang Chủ tịch Hồ Chí Minh. Lần đó cũng chỉ có một biên đội MiG-21, còn trong hai lễ khai mạc triển lãm quốc phòng quốc tế 2022 và 2024 cũng chỉ có một biên đội Su và một biên đội Mi số lượng 14 chiếc tham gia. Nhưng trong chiến dịch A-50 lần này số lượng máy bay tham gia có thể lên đến 23 chiếc bao gồm Su-30, Yak-130 và trực thăng Mi.